Chào các bạn nhá. Hiện tại gia đình mình đang ở Vĩnh Hy, đang đi tàu cao tốc để chuẩn bị ra một số hòn đảo á, một số bãi. Chúc các bạn năm mới phát tài hạnh phúc, an khang thịnh vượng. Sau khi kết thúc chuyến phượt tuyệt vời tại Mũi Né thì gia đình mình tiếp tục vượt lên vịnh Vĩnh Hy vào lúc 11 giờ đêm các bạn ạ. Vịnh Vĩnh Hy là một trong 10 vịnh đẹp nhất của Việt Nam. Tại đây thì mình đã tìm được phòng 300k trên một đêm các bạn, vào đêm mùng 3 Tết luôn. Đây là quang cảnh của vịnh Vĩnh Hy vào lúc 11 giờ đêm này các bạn. Sáng hôm sau thì bọn mình trả phòng vào lúc 8 giờ sáng và gửi hành lý tại khách sạn để đi chơi cho đến chiều. Buổi sáng tại Vĩnh Hy. Chào anh em, đang chuẩn bị lên tàu anh em ơi. Mới gửi đồ ở khách sạn á. Đang đi từ khách sạn tới bến tàu thì xe máy hết xăng. Đang đi mua đồ ăn sáng. Bánh mì gì hả chị? Bánh mì hả? Đây em 4 ổ bánh mì chả cá đấy. Khoảng khi nào là thời gian đẹp nhất của Vịnh Hy này anh ha? Đây là biển nước đẹp nhất là tháng 2. Tháng 2 hả anh? Yeah. Tầm tháng 2 là nước đẹp nhất ở đây. Nó trong nhiều luôn á, biển thì màu luôn á. Ồ vậy hả anh? Dạ. Dạ. Mình ghi tên với các bạn đấy. Ghi danh sách xong một bạn đấy để lên đường thôi. Chào các bạn. Trên đường ra bến cảng, trên bến cảng đang thấy ông tung cánh bay giữa trời. Áo phao thì chuẩn bị đi. Mặc áo phao vào rồi. Đó. Đà Lạt từ mùng 1 Tết xuống Bình Thuận đi Mũi Né, rồi dự định ra đảo Phú Quý nhưng mà không có vé. Cho nên bây giờ là chuyển thành đi đảo Vĩnh Hy. Mũi Né xong á là từ Bình Thuận chạy lên Ninh Thuận đi Vĩnh Hy. Vĩnh Hy xong á là sẽ đi qua đảo Bình Hưng. Bình Hưng xong là chắc khả năng là lên Vĩnh Lập. Khu vực Vịnh Vĩnh Hy có hang Yến rất là đẹp các bạn ơi. Nhưng mà mùa này gió lớn quá mình đi không được. Mình rất thích ngắm san hô, nhảy xuống từ tàu cao tốc đó, rồi thăm hang Rái. Đặc biệt từ Phan Giang về Vịnh Vĩnh Hy, xung quanh có rất nhiều vườn nho, trĩu quả luôn. Rồi từ Vịnh Vĩnh Hy các bạn đi về khu vực Khánh Hòa sẽ thấy một cung đường biển đẹp nhất Việt Nam đó các bạn. Ở khu vực Vĩnh Hy có một resort 6 sao đầu tiên của Việt Nam với giá trung bình một đêm ngủ tại trong resort này là khoảng tầm 60 triệu đồng đó các bạn. Đây là khu vực nghỉ dưỡng của các thương gia giàu có ở Việt Nam và thế giới đó các bạn. Nói đến đây thì chắc các bạn cũng biết đó chính là Amanoi rồi đúng không ạ? Amanoi, vâng, nằm giữa núi Chúa và Vịnh Vĩnh Hy. Hiện tại thì nhiệt độ khoảng tầm 28 độ C các bạn ạ.
Nếu các bạn đặt tour là tàu cao tốc chở các bạn vào các bãi tắm thì các bạn phải để ý là chọn bãi nào thật đẹp rồi hãy dừng chân ở đó, chứ không được để cho họ đưa các bạn tới đâu thì tới nha. Tại vì có một số bãi ở đây nước không được sạch và nước không được trong và không được rộng, không được thoải mái các bạn nha. Trước đây mình có tới Vĩnh Hy một lần rồi và đây là lần thứ hai. Càng đi sâu vào trong vịnh thì nước càng không được trong và không được sạch, các bạn nhớ điều đó là được. Vào bãi tắm các bạn ạ. Đây là vào bãi tắm này. Đẹp á. Khá là trong. Vô chừng nào về điện em nhé. Ok. Một cảnh vui chơi rất là thoải mái. Rất là tuyệt vời các bạn ơi. Bây giờ là 12 giờ trưa rồi. Sau khi chúng tôi tắm thì bây giờ chuẩn bị đi ăn trưa các bạn ạ. Tắm ở đây cực kỳ đã luôn. Bãi cát ở đây rất là tuyệt vời. Đấy, sóng không có luôn, rất là tuyệt vời luôn các bạn. Bây giờ là đi ăn trưa này. Lên cái bè ăn trưa cái đã. Hello anh em, định đi ăn nhưng mà có sự cố xảy ra, đó là mình rớt cái kính á. Tìm cả buổi luôn anh em. Đó, rút kinh nghiệm. Đi biển là đồ đạc là phải cẩn thận anh em ơi. Không được để sát mép biển quá. Nếu anh em để đồ sát mép biển quá nó sẽ trôi xuống dưới biển luôn. Giờ là lên bè ăn trưa này anh em. Thành trên bè gỗ này. Giờ là đi chọn đồ ăn này các bạn này. Có menu không chị ơi? Có menu không em? Menu này anh em. Bây giờ là anh sẽ lấy một con cá này chiên giòn và một con cá mú là hấp. Rồi ok. Đây là đang ở trên bè các bạn ha. Chuẩn bị đi bắt cá này. Con này chết luôn nè. Đó, giờ là đi bắt cá này. Đây là cái cuộc sống, đây là cái bè. Dạ. Con này cá gì? Cá mú anh. Ok. Cá mú hay là cá vú em? Dạ, mú cũng được mà vú cũng được. Đúng rồi. Làm ngon ngon dùng anh đậm đà chút nhá. Dạ. Ở trên đồ này, trên này khá là tươi các bạn ha. Nhưng mà giá cả này khá là mắc. Khu vực chế biến này các bạn. Đây là trên bè ha, trên bè. Ở đảo Vĩnh Hy, Vĩnh Hy. Hello anh em, hiện tại thì đang ngồi ở Vĩnh Hy á, đang đợi đồ ăn anh em. Chúc anh em vui vẻ nhá. Bây giờ là khoảng 3 giờ chiều rồi. Chuyến đi của mình tại Vĩnh Hy cũng sắp kết thúc rồi. Tắm một chút là lên thôi. Hai anh em, hôm nay mình được gặp một điều rất tuyệt vời. Một điều rất bất ngờ đó là có một bạn tận trên Đà Lạt á, họ xuống đây mở thêm cả dịch vụ camping nè. Đó, các bạn thấy không? Tuyệt vời chưa? Người Đà Lạt đúng không các bạn ơi? Có mở rất nhiều dịch vụ ở đây này, vừa cắm trại này, vừa tổ chức các bữa tiệc ở Vĩnh Hy đấy các bạn nè. Từ đây Đà Lạt xuống đây làm ăn các bạn thấy không? Chào mọi người. Chúc em thành công nha em. Bạn đã có làm chèo súp thuyền súp bây giờ trong hồ Tuyền Lâm nữa các bạn. Chúc mừng em nhé. Ồ, tuyệt vời, tuổi trẻ dấn thân. Đi để lớn ha các bạn ha. Hello. Làm thêm chuyến nữa đi em. Làm thêm chuyến nữa. Cho bao chuối cho mọi người. Tuyệt vời. Dạ. 5 chất vlog á. Qua Tết chúng mới đăng lự. Giờ chúng còn đi chơi mấy chỗ nữa. Rồi đi chơi vui vẻ nha.
Hello, chào anh em. Vậy là chuyến đi Vĩnh Hy của mình đã kết thúc rất là tuyệt vời. Đây là hiện tại là gia đình mình đang đi bộ về khách sạn để chuẩn bị đi đảo Bình Hưng, trong những đảo mà nằm trong lịch trình của mình. Tiếp theo là đảo Bình Lập. Hẹn gặp lại anh em ở đảo Bình Hưng nha. Và trên con đường đi từ Vĩnh Hy cho đến Bình Hưng mình sẽ làm review cho các anh em xem ha.